xin chào các bạn, mình là Mây. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Giao Chỉ Camper. Hôm nay thì chúng mình đang có mặt ở trên vườn quốc gia Ba Vì. Ở đây là Cốt 800, khu vực tán tích nhà thờ Đổ. Thì hôm nay nhà mình có đưa hai cháu đi lên trên Ba Vì này chơi. Mời các bạn cùng tham gia vào trải nghiệm ngày hôm nay nhé. Nào, mình sẽ dựng chăn ở đây. Búa để đâu nhỉ? Rồi, nó thành cái bàn. Cái thân ốc tròn này này. Đất rồi. Mạnh ra, nó mạnh ra. Phải bật thêm cả đèn luôn. Thì bò này cho cô chú ăn. Sao chạy đi đâu cũng thấy chạy đi theo à? Cái gì đổ ra rồi. Không có gì cả. Con cẩn thận lắm. Thế Nè. Đứa nào đảm nhận trọng trách nướng thì ngồi phía bên này. sao mà lúc nãy này không? Có phải thế này không? Thì gió nó thổi. Gió thổi thì khí ga bị tản ra. Nướng cẩn thận cháy đấy nhá, cháy là mất ăn đây. Cháy là cô cháu mình nhịn. Cô hỏi chú biết chứ? Ừ. Sao lấy tiếng môi trường không?
Hết nóng chưa? Mày thử liếm đi. Vẫn nóng. Vẫn nóng. Nóng. Bây giờ tí bỏ cái ba lô thế. Sao rồi con này? Anh đi vào. Sao thật bên này không vậy? Anh ơi, anh ngắt máy giúp em một phát. Nhiều. Công nhận quả vừa rồi nó mưa to thật. Mình chưa đi gặp quả mưa là to như quả mưa đấy luôn. Nuốt hết tất cả mọi thứ. Đu vào luôn. Thế là cho con này bây giờ trong trường hợp đấy con phải làm nào? Ui, đẹp đấy. Nãy giờ nó cứ kiểu lửa li di ấy, mãi mà không bùng lên ấy, sau thì mới vào nó bùng luôn. Làm chín tí nữa là không ăn được luôn. Là nó bị dài gì? Không phải, nó vừa khô vừa cứng. Cái này là cái phần thịt này có lần bố có lần đầu ấy làm lỡ chín thì chín tí là nát luôn. Ngon không? Mình phải có gì chấm đúng không? Mình thiếu cái chấm. À, có muối mà. Chờ mong điều gì? Đợi tí. Hai mặt cũng rất nhiều mặt của vấn đề đấy. Xong rồi bạn gì cũng yêu một đứa khác nữa đúng không? Nên nó sẽ thành Không, bạn con đứa nữa chung một của nó từng đứa nó xem chung đứa nó chung một Còn nó có báo cháy. ngược cái đau chứ. Dây ở trên tay ấy chứ em chưa buộc phải dây đâu.
Con nấm này sao vậy, đừng ngồi xuống đất đi, con theo đi. Thôi đi về, đi về, đi về. Đi về, đi về, đi về, đi về. Về. Không thể lên được.